ơn đất và công lao của con người. Chúng con dâng lên Chúa để trở thành bánh trường sinh nuôi sống chúng con. Chúc trọng Thiên Chúa em muôn đời. Lạy Chúa, chúc tụng Chúa là Chúa Thế Càn Khôn, vì Chúa rộng ban cho chúng con rượu này là sản phẩm của cây nho và công lao của con người. Chúng con dâng lên Chúa để trở thành của ơn thiên liên nuôi sống chúng con. Chúa tổng thiên Chúa đến muôn đời. Punch it.